cái cơn mưa chuẩn bị ập tới như thế nào nhé. Thời tiết đang rất tối và chuẩn bị mưa này. Đây nhá. Đây các bạn nhìn thấy không? Cái kia là đây, núi Ba Vì ấy. Nếu các bạn đã theo dõi trong cái video trước của mình thì thấy là cái cảnh buổi sáng ở đấy thì Ba Vì rất là đẹp. Và bây giờ thì đây, hôm nay là cơn mưa nó vây tất cả mây mù vây kín ngọn núi luôn. Mây mù vây kín luôn nhá. Đấy. Đấy không? Đây, khu kia vào phía trên kia bắt đầu chuẩn bị trời, một cơn mưa chuẩn bị ập tới kìa. Đấy, thấy kinh chưa? Đấy. Trời mưa rông, chuẩn bị mưa rông. Gió đang thổi rất mạnh. Các bạn nào có thể nghe thấy tiếng gió thổi rất là ù. Đấy, đỉnh núi này. Núi Ba Vì được che khuất toàn bộ là mây mù. Được kinh nghiệm của các cụ của mình ấy. Muốn xem thời tiết mưa hay nắng thì cứ nhìn vào núi Ba Vì sẽ biết. Bởi vì là khi mà mây mù vây kín đỉnh núi này thì kiểu gì trời sẽ mưa, và mưa rất to. Đến khi mà đỉnh núi trong veo nhìn rõ một một thì là thời tiết sẽ nắng. Đấy, thấy không? Đấy, cái này là cơn này nó ập xuống thì khủng khiếp. Đây, mây di chuyển này, mây di chuyển này. Đấy. Mây di chuyển rất là mạnh. Ok, thế này nhá, bye bye nhá. Để mình chạy bộ tiếp lại nhá. Chạy về mưa nơi rồi. Bye bye, hẹn gặp lại video tiếp theo.